Nếu là người Việt Nam, không ai được quên đi sự thật này khi tận hưởng cuộc sống hòa bình. Trong cuộc chiến tranh Việt Nam, đã có 5 quốc gia đồng minh gửi quân đội tới để hỗ trợ Mỹ can thiệp vào Việt Nam. Thứ nhất, Philippines với 2.000 binh sĩ, đồng minh thân cận của Mỹ, đã bắt đầu đổ bộ vào tháng 9 năm 1966. Thứ hai, New Zealand gửi 3.500 quân vào năm 1964 vì lo ngại tình hình chiến tranh lạnh và cân nhắc việc liên minh với Hoa Kỳ. Thứ ba, Thái Lan huy động 32.000 quân từ năm 1964, đáp ứng lời kêu gọi của Tổng thống Johnson nhằm tăng cường sự hỗ trợ cho Nam Việt Nam. Thứ tư, Úc cử khoảng 60.000 binh sĩ đến Việt Nam, bắt đầu với các đội phi công và kỹ thuật dân sự. Đặc biệt, Hàn Quốc đã điều khoảng 325.000 binh sĩ tự nguyện gia nhập mà không cần sự thúc giục của Mỹ để khẳng định tình đồng minh bền chặt. Gác lại quá khứ để hướng tới tương lai không đồng nghĩa với việc lãng quên lịch sử.